Dưới bóng đa cổ thụ sừng sững, tựa hồ đã đứng đó từ thuở khai thiên lập địa. Sương đêm dần buông xuống, mang theo cái lạnh thấu xương của chốn thâm sơn cùng cốc. Gió rít qua từng khe lá, cất lên những âm thanh nghẹn ngào như tiếng khóc của những linh hồn chết oan ức. Nơi gốc đa ấy có một túp lều tranh lụp xụp, tồi tàn đến mức chỉ cần một cơn gió mạnh thổi qua cũng trực chờ sụp đổ. Đó là nơi trú ngụ duy nhất của Thạch Sanh. Bạn có bao giờ tự hỏi làm thế nào một con người có thể lớn lên trong sự cô độc tột cùng mà tâm hồn vẫn giữ được sự thuần khiết vô ngần không? Thạch Sanh mồ côi từ khi mới lọt lòng. Không có lấy một vòng tay âu yếm của mẹ, không có lời chỉ bảo ân cần của cha. Tuổi thơ của anh là những ngày tháng giành giật sự sống với thú dữ, đói khát và giá lạnh. Gia tài duy nhất anh mang bên mình là một chiếc rìu sắt đã mẻ mòn do ngày ngày đốn củi và một chiếc khố nâu đất đã rách bươm, phai màu theo năm tháng. Mỗi ngày từ khi mặt trời chưa ló dạng, Thạch Sanh đã trần mình vác chiếc rìu tiến sâu vào rừng thẳm. Những bó củi nặng trĩu trên vai anh, to bằng thân hình của ba người đàn ông khỏe mạnh cộng lại, nhưng bước chân anh vẫn vững chãi, không một tiếng than van. Làn da anh sạm đen vì nắng gió, bắp tay cuồn cuộn những đường gân rắn rỏi như rễ cây đa cổ thụ. Dẫu cuộc đời nghiệt ngã đến tàn nhẫn, nụ cười của anh vẫn chân chất, thật thà như chính hòn đá trên núi cao. Và rồi sự tĩnh lặng của gốc đa nghìn năm tuổi bị phá vỡ vào một buổi chiều tà. Một người đàn ông lạ mặt xuất hiện. Hắn mặc chiếc áo nâu xồm tươm tất, đầu quấn khăn vấn cẩn thận, dáng vẻ gầy gò nhưng đôi mắt lại sáng rực lên một vẻ tinh danh khó tả. Hắn tên là Lý Thông, một kẻ bán rượu xảo quyệt từ ngôi làng dưới chân núi. Bước chân của hắn không mang theo sự chân thành, mà mang theo những toan tính lạnh lùng. Ngay từ giây phút đầu tiên nhìn thấy Thạch Sanh vác bó củi khổng lồ mà không hề thở dốc, một tia sáng vụt qua trong đầu Lý Thông. Hắn thầm nghĩ, trời ơi, sức vóc nhường này, nếu mang về nhà để nó làm việc cho mình, thì chẳng mấy chốc mà ta giàu to. Thật là món hời trời cho. Hắn vội vàng chạy tới, nét mặt vô vập, nở một nụ cười ấm áp dạ tạo. Chào người anh em, thấy chú mày thân cô thế cô, làm lụng vất vả mà vẫn phải chui giúp dưới gốc cây thế này, quả thật xót xa trong lòng. Chú mày có muốn về nhà qua, anh em ta kết nghĩa kim lan, có phúc cùng hưởng, có họa cùng chịu không? Nhà qua tuy không giàu có gì, nhưng bát cơm, manh áo thì lúc nào cũng sẵn. Thạch Sanh sững người. Từ nhỏ đến lớn, anh chỉ làm bạn với hươu nai, với cây cỏ. Chưa từng có một con người nào nói với anh những lời ân cần, ấm áp đến như vậy. Trái tim mồ côi của anh như có một dòng suối mát lành chảy qua. Anh rưng rưng nước mắt, gật đầu cái rụp, không một mảy may nghi ngờ. Thế nhưng, Thạch Sanh đâu biết rằng đằng sau ánh mắt ân cần ấy là một cái bẫy đã được dương sẵn. Đằng sau lời kết nghĩa anh em là một bản án tử hình đang từ từ giáng xuống cuộc đời anh. Nếu bạn đang theo dõi câu chuyện này và cảm thấy xót xa cho sự thật thà của Thạch Sanh, hãy nhớ nhấn đăng ký kênh Làng Cổ Tích. Và bạn hãy thử hỏi lòng mình, đã bao giờ bạn trao trọn niềm tin cho một người để rồi nhận lại một vết đâm chí mạng sau lưng chưa? Những ngày tháng sống tại nhà Lý Thông, Thạch Sanh vắt kiệt sức lực để đền đáp ơn nghĩa của người anh kết nghĩa. Anh gánh nước từ giếng xa hàng dặm. Anh chẻ củi từ tờ mờ sáng đến đêm khuya. Anh nấu rượu, gánh rượu ra chợ bán. Mọi việc nặng nhọc dơ bẩn nhất trong nhà đều đổ lên đôi vai vạm vỡ của Thạch Sanh. Lý Thông và mẹ hắn chỉ việc ngồi rung đùi hưởng thụ. Thạch Sanh vẫn cười. Anh không thấy mệt. Với anh, có một mái nhà, có một người anh, đó đã là niềm hạnh phúc tột cùng. Sự yên bình giả tạo ấy kéo dài chẳng tày gang. Một đêm nọ, trời tối đen như mực, gió ngoài trời rít lên từng hồi thê lương. Lý Thông bước về nhà, khuôn mặt tái mét không còn một giọt máu, chân tay run lẩy bẩy như người trúng gió. Hắn rót một bát rượu lớn, tu ực một hơi rồi nhìn Thạch Sanh bằng ánh mắt cầu khẩn, pha lẫn sự hoảng loạn tột độ. Thạch Sanh, em ơi! Giọng Lý Thông đứt quãng. Ở vùng ta có một ngôi miếu hoang trên núi. Xưa nay dân làng phải cắt cử người ra miếu canh gác hàng đêm, gọi là để hầu hạ thần linh. Đêm nay đến phiên anh. Nhưng mẹ rượu ở nhà vừa mới ủ, đang tới độ, anh mà đi thì hỏng bét cả cơ nghiệp. Em thương anh, em đi thay anh một đêm này được không? Thạch Sanh đang lau lưỡi rìu, nghe vậy liền đặt xuống, nở nụ cười hiền hậu. Tưởng chuyện gì to tát, anh em một nhà, anh cứ ở nhà canh mẹ rượu, chuyện miếu mạo cứ để em lo. Em thân trai tráng, ngủ ở đâu chẳng được. Thạch Sanh vớ lấy chiếc rìu, xốc lại chiếc khố bình thản bước ra cửa,
tiến thẳng vào màn đêm mịt mùng. Anh không hề biết ngôi miếu ấy không thờ bất kỳ vị thần linh nào cả. Nó là hang ổ của một con trằn tinh khổng lồ, một loài ác thú sống hàng trăm năm, mình rắn, vảy đen tuyền cứng như thép và đầu mang hình dáng của một con cọp dữ tợn. Ngôi miếu ấy là một bàn thờ tế sinh, đi canh miếu, thực chất là đi nộp mạng cho con quái vật để nó không tràn xuống làng tàn sát dân lành. Và Lý Thông, kẻ đến phiên nộp mạng, đã nhẫn tâm đẩy đứa em kết nghĩa của mình vào hàm cọp. Khi bóng thạch xanh vừa khuất sau rặng tre, Lý Thông đóng sập cửa lại, chèn ngang thanh gỗ lớn, thở phào nhẹ nhõm, khóe môi nhếch lên một nụ cười tàn độc. Gió núi mỗi lúc một mạnh, rít qua những tán lá khô tạo thành những âm thanh sởn gai ốc. Ngôi miếu hoang hiện ra dưới ánh trăng mờ đục. Rêu phong phủ kín những bức tường đổ nát. Xung quanh miếu la liệt những đoạn xương trắng héo vương vãi trên nền đất ẩm ướt. Mùi tử khí nồng nặc đến nghẹt thở. Thạch xanh bước qua bậu cửa vỡ nát, tìm một góc khuất gió, tựa lưng vào cột đá. Anh nắm chặt cán rìu trong tay không phải vì sợ hãi, mà là thói quen cảnh giác của một người lớn lên trong rừng sâu. Đêm đã về. Khuya, vạn vật chìm vào sự tĩnh lặng chết chóc. Bỗng nhiên mặt đất dưới chân thạch xanh rung lên bần bật. Những viên ngói vỡ trên mái miếu rơi lả tả. Một luồng gió tanh tưởi khủng khiếp ập thẳng vào mặt anh, mang theo sức nóng hầm hập. Từ sâu trong hốc núi phía sau miếu, hai đốm đỏ rực như hai hòn than đang bốc cháy từ từ hiện ra. Một tiếng gầm kinh thiên động địa vang lên, xé toạc màn đêm tĩnh mịch, làm rung chuyển cả núi rừng. Trằn Tinh đã tỉnh giấc, và nó đã ngửi thấy mùi máu tươi. Khối thân hình khổng lồ của nó trườn ra khỏi bóng tối. Từng lớp vảy đen cọ sát vào đá núi phát ra những tiếng ken két rợn người. Nó vươn cái cổ dài, há cái mõm đỏ lòm đầy những chiếc răng nanh sắc nhọn như dao cạo, phun ra một luồng lửa rực sáng cả góc trời, nhắm thẳng vào vị trí thạch xanh đang ngồi. Không một chút nao núm, thạch xanh tung người nhảy vọt lên cao, tránh luồng hỏa công trong gang tấc. Nơi anh vừa ngồi chỉ còn là một đống gạch đá cháy đen thui. Yêu quái, hóa ra đây là cái cớ dân làng phải lập miếu. Hôm nay ta sẽ trừ hại cho dân. Thạch xanh hét lớn, âm vang như sấm rền. Trằn Tinh điên tiết. Nó chưa từng thấy một con mồi nào dám chống cự. Nó quật chiếc đuôi khổng lồ mang sức mạnh đập nát hàng chục gốc cây cổ thụ, hướng thẳng vào ngang hông thạch xanh. Cậu thanh niên vạm vỡ lấy đà, nhún chân bật ngược ra sau, đồng thời hai tay nắm chặt cán rìu, bổ một nhát trời giáng xuống chiếc đuôi đang quét tới. Keng! Tiếng kim loại va chạm với lớp vải thép vang lên chát chúa, tóe lửa. Cánh tay thạch xanh tê dần. Con quái vật gầm lên đau đớn khi một mảng vảy bị nứt toác, máu đen rỉ ra. Trận chiến sinh tử diễn ra vô cùng ác liệt. Con quái vật liên tục phun lửa, quật đuôi, há mồm, táp tới tấp. Thạch xanh với sự nhanh nhẹn và sức mạnh phi thường của người con núi rừng tả sung hữu đột. Rừng cây xung quanh miếu bị san phẳng, gãy nát dưới sức mạnh tàn phá của trận chiến. Bụi mù mịt che khuất cả ánh trăng. 1 giờ, 2 giờ, rồi 3 giờ trôi qua. Sức lực con quái vật dường như không hề suy giảm, trong khi thạch xanh đã bắt đầu thấm mệt, mồ hôi ướt đẫm tấm lưng trần. Nhận thấy Trằn Tinh đang chuẩn bị tung cú đớp chí mạng từ trên cao, thạch xanh giả vờ lảo đảo, ngã khuỵu xuống đất. Con quái vật đắc ý, há to cái mõm khổng lồ, lao ầm ầm xuống như một khối thiên thạch đen ngòm, định nuốt chửng con mồi. Ngay khoảnh khắc khoảng cách chỉ còn trong gang tấc, thạch xanh dồn toàn bộ sức mạnh còn lại vào đôi tay. Anh gồng mình, bật thẳng dậy như một chiếc lò xo bị nén hết cỡ, vung lưỡi rìu sắc lẹm, chém một đường chéo vát từ dưới lên trên, nhắm thẳng vào yết hầu mềm yếu duy nhất của con ác thú. Phập, lưỡi rìu ngập sâu vào lớp thịt. Máu đen phun ra xối xả, Trằn Tinh giống lên một tiếng thê thảm cuối cùng. Cơ thể khổng lồ của nó co giật dữ dội, đập phá mọi thứ xung quanh trước khi gục hẳn xuống nền đất, bất động. Thạch xanh thở dốc, rút chiếc rìu ra khỏi xác quái vật. Khi xác con Trằn Tinh dần tan biến thành vũng máu bùn, anh ngạc nhiên tột độ khi thấy từ trong đống xương cốt của nó lóe lên một thứ ánh sáng vàng rực rỡ. Bước tới gần, anh phát hiện ra đó là một bộ cung tên bằng vàng ròng, được chạm khắc vô cùng tinh xảo. Mừng rỡ vì vừa trừ được yêu quái, lại nhặt được bảo vật, thạch xanh chặt lấy cái đầu của Trằn Tinh, nhặt cung tên vàng, quay bước trở về nhà khi bình minh vừa ló dạng. Anh đâu biết rằng màn đêm đen tối nhất trong cuộc đời anh không phải là trận chiến với yêu quái, mà là khi anh bước chân trở lại căn nhà của người anh kết nghĩa. Sáng sớm hôm ấy, Lý Thông đang ngồi trong sân,
mặt buồn thiêu, mê, toan tính xem sắp tới sẽ ăn nói với dân làng thế nào về cái chết của Thạch Sanh. Bỗng cánh cửa sân bị đẩy tung ra. Thạch Sanh bước vào, mồ hôi nhễ nhại, tay xách một cái đầu quái vật gớm ghiếc vẫn còn rỏ máu, tay kia cầm bộ cung vàng. Anh Thông ơi, em giết được con ác thú rồi, Thạch Sanh reo lên. Lý Thông đứng chết chân, mắt hắn trợn tròn, miệng há hốc không nói nên lời. Nỗi sợ hãi và kinh ngạc tột độ hiện rõ trên khuôn mặt hắn. Trần Tinh đã chết. Thằng ngốc này vẫn còn sống. Nhưng chỉ mất đúng vài giây, bản chất gian xảo của một kẻ con buôn đã trỗi dậy. Hắn nhanh chóng đổi sắc mặt, từ sợ hãi chuyển sang hốt hoảng, vỗ đùi đánh đét một cái. Trời ơi, chết rồi em ơi, chết thật rồi. Thạch Sanh ngơ ngác, có chuyện gì vậy anh? Con quái vật chết rồi, dân làng từ này được bình yên cơ mà. Lý Thông chạy lại, ôm lấy vai Thạch Sanh, giọng đầy lo lắng, sợ hãi giả tạo. Em ngốc quá. Con quái vật đó không phải quái vật bình thường đâu. Đó là linh thú do nhà vua nuôi để trấn yểm long mạch trên núi đấy. Ai cho phép em giết nó? Chuyện này triều đình mà biết, không những em bị Chu Di cửu tộc mà cả nhà anh cũng bị chém đầu. Nghe tiếng Chu Di cửu tộc, Thạch Sanh bàng hoàng, chiếc rìu tuột khỏi tay rơi xuống đất. Anh vốn là một người dân đen, nghe đến vua quan là đã thấy khiếp sợ. Giờ phải làm sao hả anh? Thạch Sanh luống cuống. Lý Thông vỗ vai anh, ra chiều bao dung, hy sinh. Thôi, sự đã rồi. Anh em cốt nhục tình thâm, anh không thể trơ mắt nhìn em chịu chết. Em hãy mau trốn đi, trốn càng xa càng tốt, vào tận rừng sâu mà ở. Việc ở nhà cái đầu con thú này, để anh tự đứng ra gánh vác lo liệu với quan quân. Có chết anh chịu cho, mau đi đi. Thạch Sanh rưng rưng nước mắt, một lần nữa anh lại tin. Anh cúi gập người tạ ơn Lý Thông, nhặt chiếc rìu và cung vàng. Quay lưng chạy thục mạng vào rừng sâu, trở về túp lều cũ dưới gốc đa. Anh không hề biết, ngay khi bóng anh vừa khuất, Lý Thông phá lên cười hô hố. Hắn mang cái đầu Trần Tinh lên kinh đô, dâng lên vua. Nhờ chiến công diệt trừ yêu quái, Lý Thông được phong làm quận công, sống trong nhung lụa vinh hoa, bỏ mặc người anh em đang trốn chui trốn nhủi trong rừng thẳm. Nếu bạn thấy cuộc đời này quá đỗi bất công, thì kênh Làng Cổ Tích vẫn tiếp tục đồng hành cùng bạn. Hãy để lại một nút like và cho tôi biết, bạn có nghĩ Thạch Sanh quá ngốc nghếch không? Hay đó là bi kịch của một người quá lương thiện? Thời gian thấm thoát thoi đưa. Ở chốn rừng sâu, Thạch Sanh ngày ngày săn bắn, hái lượm, bầu bạn với chim muông. Cho đến một ngày, sự bình yên lại bị xé toạc. Hôm đó là ngày hội lớn của kinh thành. Công chúa Quỳnh Nga, con gái độc nhất vô nhị của nhà vua, đang dạo chơi trên lầu cao. Nàng xinh đẹp tuyệt trần, dung nhan tựa đóa phù dung buổi sớm. Đột nhiên, bầu trời tối sầm lại. Chẳng phải mây đen kéo tới, mà là một bóng đen khổng lồ che lấp cả mặt trời. Một con đại bàng tinh từ trên 9 tầng mây xả xuống. Sải cánh của nó dài hàng trăm trượng, quạt ra những luồng gió giật tung cả mái ngói hoàng cung. Nó vươn đôi vuốt sắc nhọn như thép nguội, quắp chặt lấy công chúa Quỳnh Nga, rồi vỗ cánh bay vút đi, bỏ lại tiếng la hét kinh hoàng của quân lính. Đại bàng tinh cõng công chúa bay qua những ngọn núi cao, vô tình lướt qua khu rừng nơi Thạch Sanh đang sinh sống. Nghe tiếng kêu cứu xé lòng vọng từ trên không, Thạch Sanh ngẩng đầu lên. Bằng đôi mắt tinh tường, anh thấy rõ con ác điểu đang quắp một người con gái. Không chần chừ nửa giây, Thạch Sanh rút bộ cung vàng nhặt được từ Trần Tinh, lắp tên, giương cung lên ngắm thẳng vào bóng đen trên bầu trời. Vút! Mũi tên vàng xé gió, lao đi với tốc độ của sấm chớp, cắm phập vào cánh trái của đại bàng. Con quái điểu gầm lên một tiếng đau đớn, máu đỏ văng tung tóe. Nó lảo đảo, nhưng vì phép thuật cao cường, nó dùng mỏ nhổ mũi tên ra, cố nghiến răng cõng công chúa bay tiếp về hướng núi thẳm. Thạch Sanh không bỏ cuộc, anh men theo vết máu đỏ thẫm rỏ xuống những tán lá rừng, quyết tâm lần theo dấu vết của con yêu quái để cứu người. Trong khi đó, ở kinh đô, nhà vua đau đớn tột cùng khi mất đi cô con gái yêu. Ngài hạ chiếu chỉ, ai tìm được và cứu được công chúa Quỳnh Nga sẽ được gả công chúa làm vợ và nhường ngôi báu. Lý Thông lúc này đã là quận công, được giao nhiệm vụ thống lĩnh binh lính đi tìm công chúa. Hắn mở cờ trong bụng, nhưng thực chất lại sợ run cầm cập. Hắn thừa biết tài cán của mình chỉ là một con số không tròn trĩnh. Nếu không tìm được công chúa, nhà vua chém đầu hắn như chơi. Trong cơn bĩ cực, hắn lại nhớ đến cái mỏ vàng mang tên Thạch Sanh. Lý Thông mang theo vài tên lính tâm phúc mò mẫm vào rừng tìm đến gốc đa cổ thụ. Thấy Thạch Sanh vẫn còn sống sờ sờ, hắn mừng như bắt được vàng. Ôi người em kết nghĩa của tôi!
Bao năm xa cách, anh nhớ em đứt ruột đứt gan. Lý Thông chạy lại, ôm chầm lấy Thạch Sanh mà khóc lóc dạ tạo. Hắn kể lể sự tình công chúa bị quái điểu bắt đi và khẩn khoản cầu xin Thạch Sanh giúp đỡ, hứa hẹn khi thành công sẽ cùng nhau hưởng phú quý. Thạch Sanh, bản tính vốn lương thiện, lại nghe thấy lời kêu cứu của người gặp nạn, liền đồng ý không chút do dự. Anh dẫn đường cho Lý Thông và quân lính đi theo vết máu của đại bàng, tiến sâu vào một vùng núi non hiểm trở. Cuối cùng họ đến trước một miệng hang khổng lồ, đen ngòm, sâu hun hút không thấy đáy. Vết máu của đại bàng kéo dài đến tận miệng hang rồi biến mất. Quân lính nhìn xuống đáy hang tối tăm, ai nấy đều run sợ, lùi lại phía sau. Lý Thông cũng mặt cắt không còn một giọt máu. Thạch Sanh bình thản bảo: mọi người đứng trên này giữ chặt sợi dây thừng, cột một đầu vào người tôi sẽ xuống đó cứu công chúa. Khi nào tôi giật dây 3 cái, mọi người hãy kéo lên nhé. Lý Thông gật đầu lia lịa, hứa chắc nịch: em cứ yên tâm, anh sẽ trực tiếp giữ dây bảo vệ sinh mạng cho em. Thạch Sanh ôm dìu, theo sợi dây thừng thả mình chìm dần vào bóng tối vô tận của hang sâu. Càng xuống dưới, không khí càng ẩm thấp và sực mùi hôi thối của xác chết. Đến đáy hang, anh cẩn thận bước qua những đống xương sọ trắng ởn, tìm đường tiến vào sào huyệt của đại bàng. Trong một ngách đá tối tăm, anh nhìn thấy công chúa Quỳnh Nga đang bị trói chặt, mặt nhợt nhạt, khóc cạn cả nước mắt. Còn đại bàng Tinh do bị thương ở cánh đang nằm ngủ vùi, hơi thở của nó tạo thành những luồng gió rít. Thạch Sanh rón rén tiến lại gần, ra hiệu cho công chúa im lặng, rồi dùng dìu cắt đứt dây trói cho nàng. Anh đưa cho nàng một lọ thuốc mê, bảo nàng lén nhỏ vào vết thương của đại bàng khi nó tỉnh giấc, để nó mất đi sức mạnh tà ác. Đúng lúc đó, đại bàng Tinh tỉnh dậy, thấy có kẻ lạ mặt dám xâm nhập sào huyệt, nó tức giận gầm giống, đôi mắt lóe lên những tia sáng xanh lẻ. Cuộc ác chiến lần thứ 2 của Thạch Sanh bắt đầu. So với Trần Tinh, đại bàng Tinh lợi hại hơn gấp trăm lần. Những chiếc mỏ sắc nhọn như kiếm, đôi vuốt có thể chọc thủng cả đá núi liên tục giáng xuống Thạch Sanh. Cậu thanh niên thoăn thoắt né tránh, dùng dìu đỡ đòn, tiếng kim loại va đập vang dội cả hang đá. Giữa lúc trận chiến đang độ căng thẳng nhất, công chúa Quỳnh Nga tìm được cơ hội, ném thẳng lọ thuốc mê vào vết thương hở trên cánh đại bàng. Thuốc ngấm vào máu, con quái điểu lảo đảo, động tác chậm hẳn lại. Tận dụng thời cơ ngàn vàng, Thạch Sanh dồn toàn lực, vung dìu chém đứt phăng cái mỏ sắc nhọn của nó, rồi bồi thêm một nhát chí mạng vào ngực, kết liễu đời con yêu quái. Cứu được công chúa, Thạch Sanh vội vàng dẫn nàng đến chỗ sợi dây thừng thòng xuống từ miệng hang. Anh cột chặt dây vào người nàng, rồi giật mạnh 3 cái làm hiệu. Ở trên miệng hang, Lý Thông thấy dây giật, vội vã ra lệnh cho lính kéo lên. Khi thấy công chúa Quỳnh Nga an toàn xuất hiện, mắt Lý Thông sáng rực lên sự tham lam tột độ. Công chúa đã được cứu, chức phò mã, ngai vàng đã nằm chắc trong tay hắn. Công chúa Quỳnh Nga vừa lên tới nơi, hốt hoảng níu áo Lý Thông. Còn vị ân nhân dưới hàng, hãy mau kéo chàng lên. Nhưng Lý Thông với bản tính của một con quỷ dữ đội lốt người, đã đưa ra một quyết định tàn nhẫn nhất. Hắn ra lệnh cho lính lôi công chúa đi, mặc cho nàng la hét. Sau đó, hắn lạnh lùng quay sang đám tay sai, chỉ tay về phía miệng hang. Đẩy hết những tảng đá lớn kia xuống, lấp kín cửa hang lại cho ta. Không được để bất kỳ ai biết được sự thật này. Hàng chục tảng đá khổng lồ ầm ầm lăn xuống miệng hang, lấp kín hoàn toàn ánh sáng mặt trời. Bên dưới đáy hang sâu thẳm, Thạch Sanh đang đứng chờ sợi dây được thả xuống. Đột nhiên, anh nghe thấy tiếng ầm ầm rung chuyển. Anh nhìn lên, chỉ thấy những khối đá khổng lồ đổ ập xuống, bịt kín hoàn toàn lối thoát duy nhất. Màn đêm đen đặc quánh như hắc ín bao trùm lấy anh. Thạch Sanh sững sờ. Anh không thể hiểu nổi. Sự ngây thơ của anh không thể lý giải được sự tàn ác đến tột cùng của con người. Lần thứ 2, người anh kết nghĩa đã đẩy anh vào chỗ chết, và lần này là sự phản bội trực diện, không hề che đậy. Nếu bạn đang theo dõi câu chuyện, hãy nhắm mắt lại một giây. Cảm giác bị chôn sống dưới hang sâu, không một lối thoát bởi chính người mình tin tưởng nhất. Bạn có chịu đựng nổi không? Hãy đăng ký kênh Làng Cổ Tích để xem Thạch Sanh làm cách nào thoát khỏi bi kịch tột cùng này. Lang thang trong vô vọng dưới đáy hang tối tăm, Thạch Sanh tình cờ phát hiện ra một lối rẽ nhỏ xíu, hẹp chỉ vừa một người lách qua. Men theo lối mòn ấy, anh đi sâu vào lòng đất và kinh ngạc phát hiện ra một căn ngục tối bằng đá. Bên trong ngục có một chàng trai khôi ngô đang bị nhốt trong một chiếc cũi sắt, trên người mang đầy xiềng xích.
Hóa ra đó chính là thái tử của vua Thủy Tề. Trọng một lần dạo chơi trên mặt nước, thái tử đã bị con đại bàng tinh bắt cóc giấu xuống hang sâu này, định bụng sẽ ăn thịt để tăng cường công lực. Thạch Sanh dùng chiếc rìu sắt chặt đứt xiềng xích, phá tan cũi sắt, giải cứu cho thái tử. Thái tử vô cùng cảm kích, nắm chặt tay vị ân nhân. Ơn cứu mạng này tôi nguyện tạc dạ ghi xương. Xin ân nhân hãy theo tôi về thủy cung, tôi sẽ xin phụ vương hậu tạ xứng đáng. Thái tử rẽ dòng nước ngầm dưới đáy hang, dẫn Thạch Sanh đi thẳng xuống thủy cung. Thế giới dưới lòng đại dương nguy nga tráng lệ, lấp lánh san hô và châu báu khiến Thạch Sanh lóa cả mắt. Vua Thủy Tề vui mừng khôn xiết khi thấy con trai bình an trở về. Ngài mở tiệc lớn, thiết đãi Thạch Sanh suốt nhiều ngày và ban cho anh vô vàn vàng bạc, ngọc ngà, châu báu. Nhưng Thạch Sanh với bản tính chất phác đã từ chối tất cả. Anh chỉ xin một thứ duy nhất, một cây đàn bầu bằng gỗ mun, dây tơ óng ánh mà anh vô tình nhìn thấy trong góc điện. Vua Thủy Tề mỉm cười đồng ý và dùng phép thuật đưa Thạch Sanh trở lại mặt đất. Một lần nữa, Thạch Sanh lại trở về với gốc đa cổ thụ thân thuộc. Anh dựng lại túp lều, ngày ngày chẻ củi, khi rảnh rỗi lại mang cây đàn thần ra gảy. Tiếng đàn du dương, trầm bổng như gói ghém tất cả những nỗi đau, sự tủi hờn và lòng vị tha bao la của chàng tiểu phu mồ côi. Trong khi đó, ở trên kinh thành, Lý Thông đã trở thành phò mã. Hắn chuẩn bị làm lễ cưới với công chúa Quỳnh Nga trong sự tung hô của vạn người. Thế nhưng, từ ngày được cứu khỏi hang sâu, công chúa bỗng dưng mắc một căn bệnh kỳ lạ. Nàng không hề hé răng nói một nửa lời. Khuôn mặt nàng buồn bã, ủ rũ, ánh mắt nhìn xa xăm vô định. Nhà vua lo lắng vô cùng, mời bao nhiêu danh y từ khắp nơi về chữa trị, nhưng đều bó tay. Lễ cưới vì thế mà cứ phải hoãn đi hoãn lại. Sự trớ trêu của số phận chưa buông tha cho Thạch Sanh. Oan hồn của con Trần Tinh và Đại Bàng Tinh sau khi bị Thạch Sanh tiêu diệt, lang thang vất vưởng không nơi nương tựa. Chúng cay cú, căm hận người đã lấy mạng mình. Một đêm, hai oan hồn lẻn vào kho bạc của nhà vua, ăn trộm vô số vàng bạc, rồi bay đến túp lều dưới gốc đa, ném tất cả vào đó nhằm vu oan giáng họa cho Thạch Sanh. Sáng hôm sau, quân lính triều đình theo dấu vết tìm đến tận nơi. Thấy vàng bạc của nhà vua giấu trong lều Thạch Sanh, chúng không nói, không rằng, gông cổ anh, lôi sành sạch về kinh thành, ném thẳng vào ngục tối tử tù. Lại một lần nữa, sự lương thiện của anh lại bị đáp trả bằng oan ức ngút trời, bị nhốt trong ngục giam lạnh lẽo hôi hám, chờ ngày mang ra chém đầu. Thạch Sanh không kêu gào, không oán trách. Anh lặng lặng lấy cây đàn thần vua Thủy Tề tặng ra, đặt lên đùi và bắt đầu gảy. Tiếng đàn vang lên, không phải là những thanh âm bình thường, nó là tiếng lòng của một con người bị vùi dập đến tận cùng. Tiếng đàn lúc thì kể về những ngày tháng mồ côi đói khát, lúc thì dồn dập tiếng binh khí chạm nhau trong đêm tối ở miếu hoang, lúc lại nghẹn ngào, xót xa cho sự phản bội của tình em kết nghĩa dưới đáy hang sâu. Tiếng đàn vang xa, xuyên qua những bức tường đá dày cộp của ngục tối, bay vào không trung, len lỏi vào từng ngóc ngách của hoàng cung. Đàn kêu tích tịch tỉnh tang, ai mang công chúa dưới hang trở về. Đàn kêu tích tịch tỉnh tang, cớ sao mang oán trả ân cho đành. Ở trong cung điện, công chúa Quỳnh Nga đang ngồi thẫn thờ vô hồn. Đột nhiên, tiếng đàn lọt vào tai nàng. Ánh mắt nàng khẽ động, nàng lắng nghe từng nhịp điệu, từng lời oán thán. Ký ức dưới hang sâu ùa về. Nước mắt nàng trào ra. Nàng bật đứng dậy, chạy như bay đến trước mặt nhà vua, cất tiếng nói rành rọt sau bao nhiêu tháng ngày câm lặng. Thưa phụ vương, xin hãy lập tức cho gọi người đang gảy đàn trong ngục tối lên đây. Đó mới chính là ân nhân đã cứu mạng con, là phò mã thực sự của triều đình. Nhà vua sững sờ, vội vã ra lệnh truyền Thạch Sanh vào yết kiến. Trước bá quan văn võ, trước mặt Lý Thông đang run rẩy đến tiểu cạ ra quần, Thạch Sanh bình tĩnh, rành mạch kể lại toàn bộ sự việc. Từ chuyện chém Trần Tinh nhặt cung vàng, đến chuyện bắn đại bàng cứu công chúa, và cả sự phản bội thấu trời xanh của Lý Thông khi lấp đá lấp hang, sự thật đã được phơi bày dưới ánh sáng mặt trời. Nhà vua nổi trận lôi đình, sai bắt giam hai mẹ con Lý Thông, giao cho Thạch Sanh toàn quyền định đoạt mạng sống của chúng. Đứng trước kẻ đã 3 lần đẩy mình vào cửa tử, Thạch Sanh chỉ khẽ thở dài. Trái tim bao dung của anh không chứa đựng hận thù. Anh xin nhà vua tha mạng cho mẹ con Lý Thông, cho phép chúng được trở về quê cũ, làm ăn, làm lại cuộc đời. Thế nhưng, lưới trời lồng lộng, thưa mà khó lọt. Luật nhân quả không bỏ sót một ai. Trên đường lủi thủi trở về quê nhà, trời bỗng nổi cơn giông bão mù mịt.
Một tia sét chói lòa từ trên trời giáng thẳng xuống, đánh chết tươi cả hai mẹ con, kẻ vong ân bội nghĩa. Xác của chúng biến thành hai con bọ hung, muôn đời phải chui rúc trong những đống phân nhơ nhớp. Thạch Sanh được nhà vua gả công chúa Quỳnh Nga, tổ chức lễ cưới linh đình chưa từng có trong lịch sử vương triều. Chàng tiều phu nghèo khổ dưới gốc đa ngày nào, giờ đây đã bước lên đài vinh quang bằng chính tài năng, sự dũng cảm và tấm lòng lương thiện, không gì lay chuyển nổi. Nhưng cuộc đời của người anh hùng chưa dừng lại ở đó. Tin tức công chúa Quỳnh Nga, đệ nhất mỹ nhân thiên hạ, kết hôn với một kẻ nghèo hèn xuất thân từ tiều phu đã lan truyền đến tai thái tử của 18 nước chư hầu. Trước đây, bọn họ đã từng mang lễ vật đến cầu hôn, nhưng đều bị công chúa từ chối. Giờ đây, sự ghen tức và lòng tự ái trỗi dậy. Bọn họ liên minh với nhau, hội tụ một đạo quân khổng lồ lên tới hàng triệu người. Binh hùng tướng mạnh, rầm rập kéo đến bao vây kín mít kinh thành, thề sẽ san phẳng đất nước để cướp lại công chúa. Thế nước lâm nguy, ngàn cân treo sợi tóc. Nhà vua lo lắng đến bạc cả tóc, bá quan văn võ triều đình run sợ, không ai dám cầm quân ra trận chống lại thế lực khổng lồ kia. Giữa lúc dầu sôi lửa bỏng, Thạch Sanh chỉ xin nhà vua cho một mình ra trận. Không cần binh lính, không cần giáo mác. Anh ôm cây đàn thần, một mình bước lên mặt thành. Đối diện với hàng triệu quân thù đang hung hăng gào thét dưới chân tường, anh ngồi xuống, điềm tĩnh gảy đàn. Tiếng đàn thần một lần nữa vang lên, nhưng lần này nó không oán thán, không trách móc, nó mang âm hưởng của sự hòa bình, của tình yêu thương gia đình, của nỗi nhớ quê hương da diết. Giai điệu mượt mà sâu lắng bay lượn trên không trung, rót vào tai từng tên lính của quân thù. Những tướng lĩnh đang cầm gươm bỗng thấy tay chân bủn rủn, không còn sức lực để chiến đấu. Những binh lính đang hung hăng bỗng ứa nước mắt, nhớ về người mẹ già đang mỏi mắt ngóng trông nơi quê nhà, nhớ về người vợ trẻ và những đứa con thơ đang chờ đợi. Ý chí chiến đấu của hàng triệu quân chư hầu tan biến như bọt nước. Bọn họ vứt hết gươm giáo, ngồi sụp xuống đất mà khóc. Thấy quân giặc đã quy hàng, Thạch Sanh sai người dọn ra một mâm cơm. Ở giữa đặt một chiếc niêu bằng đất sét nhỏ xíu, chỉ to bằng hai bàn tay trụm lại, rồi mời quân lính 18 nước chư hầu ăn cho no bụng trước khi rút quân về nước. Các thái tử chư hầu nhìn chiếc niêu cơm bé tẹo, cười khẩy mỉa mai. Binh lính của chúng ta hàng triệu người, cái niêu cơm bé bằng cái bát này thì mỗi người hít một hơi đã hết. Làm sao mà ăn no được? Thạch Sanh điềm tĩnh đáp, nếu ai ăn hết, tôi sẽ trọng thưởng. Xin mời. Quân lính bắt đầu xới cơm, hàng triệu người xếp hàng, xới hết lượt này đến lượt khác. Điều kỳ diệu thay, chiếc niêu cơm nhỏ xíu ấy cứ xới vơi đi lại tự động, đầy ắp lên, cơm lúc nào cũng dẻo thơm, nóng hổi. Cả triệu quân ăn no nê, cành bụng mà niêu cơm vẫn y nguyên như lúc ban đầu. Lúc bấy giờ 18 nước chư hầu mới thực sự tâm phục khẩu phục. Bọn họ quỳ gối lại tạ Thạch Sanh, rồi cung kính rút quân về nước, thề sẽ không bao giờ dám xâm phạm bờ cõi nữa. Về sau, khi nhà vua qua đời vì tuổi cao sức yếu, ngài đã không truyền ngôi cho hoàng thân Quốc Thích, mà quyết định nhường ngôi báu lại cho Thạch Sanh. Chàng tiều phu nghèo khổ mồ côi đã trở thành một vị minh quân, cai trị đất nước bằng sự nhân từ, độ lượng và sức mạnh của công lý, mang lại thái bình, thịnh vượng cho muôn dân. Một câu chuyện dài đã khép lại, nhưng âm vang của nó vẫn còn vang vọng mãi. Lòng tốt, sự lương thiện dù có bị vùi dập, phản bội đến tận cùng thì rốt cuộc vẫn tỏa sáng rực rỡ nhất. Đừng bao giờ vì bị thế giới này làm tổn thương mà từ bỏ sự lương thiện của chính mình, bởi vì phần thưởng cho người tốt đôi khi không đến ngay lập tức mà nó đang chờ đợi ở đoạn cuối của một hành trình gian nan. Cảm ơn bạn đã lắng nghe câu chuyện Thạch Sanh trên kênh Làng Cổ Tích. Hãy để lại suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Nếu bạn có cây đàn thần trong tay, bạn sẽ dùng nó để giải oan cho mình, hay để thức tỉnh những kẻ đang làm tổn thương bạn.